Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái mẫu áo như thế này. Đây là cái áo mình móc theo size dành cho người 58 đến 60 kg. Dựa vào cái cách móc của mình hướng dẫn, các bạn có thể móc theo từng cái size của các bạn. Đây là mẫu mà mình đã móc xong. Cái mẫu này mình móc bằng sợi cô tông, cái loại mà 6 sợi chập 1 đó các bạn. Nhưng mà thực tế thì sau khi móc xong cái sản phẩm này, mình thấy rằng nếu như các bạn có sợi lay thì các bạn móc bằng sợi lay thì cái mẫu áo của chúng ta nó sẽ rũ và sẽ đẹp hơn. Sợi lay cái đặc điểm của nó là rũ nhẹ, nên là đối với cái mẫu này thì nó rất là phù hợp. Mình dùng gần hết 3 cuộn sợi nha các bạn. Và mình móc kim móc 2 đầu và mình móc đầu số 3. Để tiến hành, các bạn phải móc cho mình một cái đoạn dây bính bằng với 1/2 số đo vòng ngực của các bạn. Ví dụ như là cái áo này thì chúng ta sau khi hoàn thiện nó cũng sẽ là áo chui đầu. Vì vậy các bạn đo ngang cái vòng ngực của mình, ngay chỗ cao nhất của ngực, xem thử cái tổng số chiều dài là bao nhiêu. Ví dụ như là các bạn được 80 hay là 90 thì các bạn sẽ chia đôi cái số đó ra. Nếu như được 80 các bạn chia đôi ra, các bạn sẽ móc một cái đoạn dây bính có chiều dài là 40. Và cái số dây bính này, cái số mũi bính trên cái dây bính đó phải chia hết cho 10. Bởi vì cái hoa văn của chúng ta là cứ 10 hoa văn thì sẽ được 10 mũi thì sẽ được một hoa văn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Các bạn cứ đếm như vậy. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cứ như vậy, sau khi các bạn móc đủ với cái chiều dài của cái số đo mà mình mong muốn, ví dụ như là các bạn có chiều dài tổng cái số đo vòng ngực của các bạn là 80 thì các bạn sẽ móc cái dây bính này là dài 40 cm và tổng cái số mũi bính trên cái dây bính đó phải chia hết cho 10. Thì sau khi các bạn móc đủ cái số dây bính và tổng số mũi bính phải chia hết cho 10 rồi, các bạn sẽ lên cho mình một bính nữa. Sau đó các bạn bỏ cái chân bính đầu tiên, các bạn đâm kim vào cái chân bính thứ hai, các bạn móc cho mình 2 mũi đơn. Đầu tiên sẽ là 2 mũi đơn nha các bạn. Sau khi các bạn móc xong 2 mũi đơn đầu tiên, các bạn lên cho mình 5 mũi bính. Lên 5 mũi bính. Sau đó các bạn vòng chỉ qua kim, các bạn bỏ 1, 2, 3, các bạn đâm kim vào chân thứ tư, các bạn móc cho mình một mũi kép. Một kép nha các bạn. Sau khi móc xong một kép, các bạn lên cho mình 3 bính. Và đâm kim xuống ngay chỗ cái chân đã móc mũi kép đó, các bạn móc cho mình một kép là chúng ta có được mũi chữ V. Sau khi móc xong mũi chữ V, các bạn lên cho mình 5 bính và bỏ 1, 2, 3 chân, các bạn đâm kim vào chân thứ tư. Đâm kim vào chân thứ tư, các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chân tiếp theo một mũi móc đơn và chân tiếp theo nữa cũng một mũi móc đơn. Có nghĩa là sau khi các bạn có cụm V đầu tiên, các bạn móc cho mình 5 mũi bính và sẽ móc 3 mũi đơn liên tiếp vào 3 chân. Như thế này là chúng ta đã hoàn thiện xong một cụm. Sang cụm thứ hai, các bạn cũng lên cho mình 5 bính. Các bạn bỏ cho mình 1, 2, 3 chân, đâm kim vào chân thứ tư, móc một mũi kép
3 mũi bính và 1 mũi kép ngay chỗ cái chân kép bên dưới. Nghĩa là cái mũi chữ V của chúng ta nó sẽ có là 2 mũi kép chung chân và chen giữa là 3 mũi bính. Sau khi móc xong chữ V, các bạn lên cho mình 5 bính. Và chúng ta cũng bỏ 1, 2, 3 chân, đâm kim vào chân thứ tư, móc cho mình 1 mũi đơn. Chân thứ 5 1 đơn. Chân thứ 6 1 đơn, có nghĩa là 3 chân liên tiếp, mỗi chân là 1 mũi đơn. Và cụm thứ ba của chúng ta bắt đầu này các bạn, 1 2 3 4 5 mũi bính và bỏ dưới là 1 2 3 chân, đâm kim vào chân thứ tư, móc 1 mũi kép, 3 mũi bính, 1 kép chung vào cái chân đó. Sau đó 1 2 3 4 5 bỏ dưới 1 2 3 4, bỏ dưới 1 2 3 đâm kim vào chân thứ tư, 1 đơn. Chân thứ 5 1 đơn. Chân thứ 6 1 đơn. Như vậy là chúng ta đã móc được 3 cụm. Mình sẽ móc thêm cho các bạn một cụm nữa, sau đó các bạn móc hết cái hàng thứ hai này giúp mình. 1 2 3 4 5 bỏ dưới 1 2 3 chân, đâm kim vào chân thứ tư, móc 1 mũi kép, 3 mũi bính và 1 mũi kép chung chân. Đến đây thì chúng ta đã móc được hết 4 mũi, 1 2 3 4 5 và mũi thứ 5, mũi thứ 6, mũi thứ 7 đâm kim vào mũi thứ 8, 5 6 7 đâm kim vào mũi thứ 8, 1 đơn. Mũi 9 1 đơn. Mũi thứ 10 1 đơn. Như vậy là các bạn cứ một cụm như vậy là các bạn móc 10 mũi. Và cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ hai này giúp mình. Cuối hàng thứ hai, 1 2 3 4 5 mũi bính và bỏ 1 2 3 chân, đâm kim vào chân thứ tư, móc 1 mũi đơn và 2 mũi đơn. Chúng ta chỉ móc 2 mũi đơn ở hàng đầu tiên và ở đầu hàng và cuối hàng thôi nha các bạn. Ở đầu hàng nè, các bạn xem, chúng ta móc 2 mũi đơn thì ở cuối hàng các bạn cũng móc cho mình là 2 mũi đơn. Sau khi móc xong hàng thứ nhất, các bạn móc cho mình 1 mũi bính và quay ngược sản phẩm lại. Các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân bính đó, các bạn móc cho mình 1 mũi đơn. Sau khi móc xong cái mũi đơn đầu tiên của cái hàng thứ ba này, các bạn lên cho mình 5 bính. 5 bính và các bạn lấy sợi đâm kim vào ngay chỗ cái mũi chữ V chúng ta đã tạo lúc nãy. Các bạn móc cho mình 7 mũi kép chung chân. 3 4 5 6 và 7. Sau khi móc xong cụm 7 mũi kép chung chân vào ngay chỗ cái ô chữ V này, chúng ta lên 5 bính và đâm kim xuống bên dưới. Ở bên dưới chúng ta có 3 mũi đơn, các bạn đâm kim vào chân đơn thứ hai, chân ở giữa, móc cho mình 1 đơn. 2 chân hai bên các bạn bỏ đi. Sau đó các bạn lại tiếp tục lên 5 bính, chúng ta sang cụm thứ hai, 7 mũi kép chung chân. Sau khi móc xong cụm 7 mũi kép chung chân, các bạn cũng lên cho mình 5 bính và đâm kim xuống cái chân
mũi đơn thứ hai trong cụm 3 mũi đơn, móc cho mình một đơn. Chúng ta đã xong cụm thứ hai. Sang cụm thứ ba sẽ là 5 bính và 7 mũi kép chung chân. Một, hai, ba, bốn, 5 bính và một mũi đơn vào chân đơn thứ hai. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ ba này giúp mình. Hàng thứ ba của chúng ta sẽ bắt đầu bằng một mũi đơn, 5 mũi bính, 7 mũi kép chung chân và 5 mũi bính. Thì ở đầu hàng thứ ba này chúng ta bắt đầu bằng một mũi đơn và 5 mũi bính, thì kết thúc chúng ta cũng sẽ kết thúc bằng 5 mũi bính và một mũi đơn. Các bạn đâm kim vào ngay cái chân đơn đầu tiên, cái chân đơn cuối cùng này các bạn móc cho mình một mũi đơn. Kết thúc hàng thứ ba, hàng thứ tư chúng ta sẽ lên 3 bính và các bạn xem 3 bính này như là một mũi kép. Sau đó các bạn thêm cho mình, các bạn quay sản phẩm lại và thêm cho mình 3 bính nữa. Sau khi thêm 3 bính nữa các bạn đâm kim lên trên đầu của những cái chân kép này, các bạn móc cho mình mỗi chân kép là một mũi đơn. Thì ở đây chúng ta có 7 mũi kép, chúng ta sẽ móc vào đây lần lượt là 7 mũi đơn. 3 4 5 6 và 7. Sau khi chúng ta móc được 7 mũi đơn, các bạn lên cho mình 5 bính. Và các bạn sang cụm tiếp theo các bạn móc cho mình là 7 đơn tiếp tục. Và lại tiếp tục 5 bính và lại là 7 đơn. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ tư này giúp mình. Hàng thứ tư của chúng ta sẽ gồm có 5 bính và 7 đơn. Cuối hàng thứ tư chúng ta cũng lên 3 bính và các bạn cũng đâm kim vào chân bính thứ ba từ dưới lên, móc cho mình một mũi kép. 1 2 3, các bạn đâm kim vào chân thứ ba này, kéo sợi lên móc cho mình một mũi kép. Thì cái đầu này của chúng ta cũng lên 3 bính và xem nó như một mũi kép, sau đó là móc 3 bính. Thì ở bên này kết thúc chúng ta cũng sẽ kết thúc bằng 3 mũi bính và một mũi kép. Sau đó các bạn lên cho mình 3 bính, các bạn quay ngược sản phẩm lại, chúng ta bước sang hàng thứ 5. 3 bính này các bạn xem nó như là một mũi kép và các bạn lên cho mình thêm một mũi bính nữa. Các bạn đâm kim xuống ngay chỗ cái chân bính, các bạn móc cho mình một mũi kép. Có nghĩa rằng ở đây chúng ta bắt đầu hàng thứ 5 bằng một mũi kép, một bính và một kép. Sau đó
các bạn sẽ lên cho mình 5 bính. Các bạn bỏ hai mũi đơn đầu tiên, mỗi bên 2 mũi đơn đầu tiên các bạn đâm kim vào 3 mũi còn lại ở chính giữa. Ở hàng thứ tư chúng ta có 7 mũi đơn, lên hàng thứ 5 này chúng ta chỉ còn 3 mũi đơn. Sau đó là 7 bính. Và ngay chỗ cái dây 5 mũi bính này các bạn bỏ 2 mũi đầu tiên, các bạn đâm kim vào cái mũi bính thứ 3, các bạn móc cho mình cái cụm V là 1 kép 3 bính và 1 kép chung chân. Đâm kim vào ngay chỗ cái mũi bính thứ 3 nha các bạn, không đâm lọt lòng nha các bạn. Sau đó là 5 bính. Chúng ta tiếp tục cụm thứ 2 với 3 mũi đơn. Chúng ta bỏ ở hai đầu, mỗi đầu 2 mũi, hai đầu thì sẽ bỏ hết 4 mũi, chúng ta còn 3 mũi. 5 mũi bính và đâm kim vào chân bính thứ 3. Móc cụm chữ V với 1 kép 3 bính và 1 kép chung chân. Chúng ta đang ở hàng thứ 5. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ 5 giúp mình. Mình nhắc lại, hàng thứ 5 của chúng ta sẽ bắt đầu bằng 1 kép 1 bính 1 kép. Sau đó là 5 mũi bính, 3 mũi đơn. Và tiếp theo sẽ là 5 mũi bính, 1 kép 3 bính 1 kép. 5 mũi bính, 3 mũi đơn. Vì cái hàng ở hai bên đầu này nè của chúng ta nè, nó là hàng một nửa hàng, nó không đủ hàng. Thành thử ra ở đây chúng ta chỉ có 1 kép 1 bính 1 kép. Còn ở trong này nó đủ hàng nên mình sẽ móc là 1 kép 3 bính và 1 kép các bạn nha. 5 mũi bính. Cụm chữ V vào chân bính thứ 3 với 1 kép 3 bính và 1 kép chung chân. Sau đó là 5 mũi bính và 3 mũi đơn vào 3 chân ở giữa của cụm 7 mũi đơn bên dưới. Rồi, cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ 5 này giúp mình. Cuối hàng thứ 5 chúng ta sẽ có 5 mũi bính. Các bạn đếm từ dưới lên 1, 2, 3. Các bạn đâm kim vào chân bính thứ 3 tính từ dưới lên. Móc cho mình 1 mũi kép, 1 bính và 1 kép. Chúng ta kết thúc hàng thứ 5. Và sau khi kết thúc xong hàng thứ 5, các bạn lên cho mình 3 bính, sau đó quay ngược sản phẩm lại. Các bạn sẽ móc vào ngay chỗ cái chân đơn, ngay cái ô rỗng giữa hai mũi kép này, các bạn móc cho mình 3 mũi kép. 2 3. Sau khi móc xong 3 mũi kép vào đây, các bạn lên cho mình 5 bính. Ở đây chúng ta giảm từ 7 mũi còn 3 mũi, bây giờ chúng ta chỉ móc một mũi duy nhất ở giữa. Sau đó là 5 bính. Đã giảm ở đây rồi thì ở đây chúng ta phải tăng cho đủ mũi. Vì vậy ở đây chúng ta sẽ bắt đầu với cái hoa văn thứ 2 là 7 mũi kép chung chân vào đây. Sau đó là 5 bính và 1 mũi đơn vào chính giữa. Lại là 5 bính và 7 mũi kép chung chân.
5 mũi bính và 1 mũi đơn. Cứ như vậy các bạn móc cho mình hết hàng thứ 6 này. Đến cuối hàng thứ 6, ở đây đầu hàng thứ 6 chúng ta móc tổng cộng là 4 mũi kép, thì ở cuối hàng thứ 6 chúng ta cũng sẽ móc 4 mũi kép. Các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân rỗng giữa hai cái mũi kép này, các bạn móc cho mình 3 mũi kép. Sau khi móc xong 3 mũi kép vào cái chân rỗng này, các bạn đâm kim vào cái chân bính thứ 3, các bạn móc thêm 1 mũi kép nữa. Sau khi kết thúc xong hàng thứ 6, các bạn lên cho mình một bính, quay ngược sản phẩm lại, chúng ta bắt đầu hàng thứ 7. Để móc hàng thứ 7 này, các bạn móc cho mình 4 chân đơn vào 4 chân kép này. 1 2 3 và 4. 4 chân đơn vào 4 chân kép. Sau đó các bạn móc cho mình 5 mũi bính. Và các bạn móc lên trên đầu của 7 mũi kép này là 7 mũi đơn. Năm mũi bính và lại tiếp tục là 7 mũi đơn. Thì đến đây mình sẽ nói một tí về cái hoa văn. Sau khi móc xong cái hàng thứ 7 này thì các bạn đã nhận ra cái hoa văn của chúng ta nó lặp lại. Và cái hoa văn này nó sẽ lặp đi lặp lại như vậy. Các bạn sẽ móc cho mình 4 lần cái hoa văn như thế này. Đây là 1 lần, đây là 2 lần. Đây chúng ta đang lỡ dở ở cái hàng thứ 2, hàng thứ 3 của cái hoa văn này, hoa văn thứ 2. Thì các bạn sẽ móc cho mình 4 hoa văn, 4 lần hoa văn như thế này, 1 2 3 và 4. Thì sau khi kết thúc 4 cái hàng hoa văn đó, chúng ta sẽ bắt đầu chia nách. Chúng ta sẽ bắt đầu ra nách. Thì cái hoa văn của chúng ta sau khi móc xong một cái cụm hoa văn như vậy, chúng ta sẽ có cái chiều cao của nó là 2 cm. Thì các bạn móc 4 lần cái hoa văn như thế này thì chúng ta sẽ có là 8 cm. Các bạn nha. Thì 1 2 3 4 5 6, cứ 6 hàng thì chúng ta sẽ được một cái 6 hàng chúng ta sẽ được một cái cụm hoa văn, và cũng là lúc mà chúng ta sẽ bước sang cái cụm hoa văn mới. Các bạn móc cho mình 4 lần cái cụm hoa văn như thế này, 1 2 3 và 4. Sau khi đến cái hàng cuối cùng của cái hoa văn thứ tư, các bạn dừng lại, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ra nách. Sau khi các bạn đã móc cho mình xong 4 ô hoa văn họa tiết này, 1 2 3 4, thì chúng ta đang dừng lại ở hàng thứ 15. Hàng 15. Và chúng ta đang dừng lại ở cái hàng kết thúc của cái hoa văn thứ tư và bắt đầu của hoa văn thứ 5. Thì cái hàng thứ 16 các bạn sẽ móc bình thường giống như những cái hàng trước giúp mình. Sang hàng thứ 17 chúng ta sẽ có một chút thay đổi. Hàng thứ 16 của chúng ta, các bạn vẫn lên cho mình 3 bính và xem 3 bính này như là một mũi kép. Sau đó các bạn tăng cho mình 3 bính nữa. Và bắt đầu các bạn móc 7 chân đơn trên đầu của 7 chân kép. Sau khi móc xong 7 chân đơn trên đầu của 7 chân kép, các bạn móc cho mình 5 bính. Và sang bên
hoa văn tiếp theo, các bạn sang cụm tiếp theo các bạn cũng móc cho mình là 7 đơn. Lại tiếp tục là 5 bính và 7 đơn. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ 16 này cho mình. Sau khi kết thúc hàng thứ 16, hàng thứ 17 của chúng ta nó sẽ có một chút thay đổi. Chúng ta sẽ bắt đầu thêm mũi để ra nách. Và mình cũng giải thích thêm một tí vì sao mà chúng ta ra nách sớm như vậy. Vì đây là kiểu áo cánh dơi nên mình sẽ đi lại rộng ra lần. Và cái hoa văn của chúng ta nó sẽ, cái này nó sẽ nằm ở trên cái bảng eo của chúng ta. Tính từ nếu như các bạn xem cái bảng eo của mình là ở giữa rốn thì cái bảng eo của chúng ta nó nằm giữa rốn, nó sẽ có một đoạn bảng eo trên rốn và một đoạn bảng eo dưới rốn. Thì trên rốn nó nằm tầm 2 đến 3 cm, thì từ cái đoạn trên rốn 2 đến 3 cm đó chúng ta đo lên đến nách. Thì đây là cái đoạn mà nó sẽ nằm ở giữa cái phần trên rốn và nách. Từ đây chúng ta bắt đầu thêm mũi để ra nách là vừa. Vì là tay cánh dơi cho nên là chúng ta sẽ móc từ từ cho cái tay nó rộng ra, chứ chúng ta không có bóp lại giống như cái kiểu tay bình thường. Thì bắt đầu của chúng ta ở hàng 16 chúng ta bắt đầu với 1 mũi kép và 3 mũi bính, thì chúng ta kết thúc cũng bằng 3 mũi bính và 1 mũi kép. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành sang hàng thứ 17. Thì hàng thứ 17 này, nếu như bình thường ở dưới đây chúng ta sẽ móc là 1 kép, 1 bính và 1 kép. Nhưng ở đây chúng ta đang muốn tăng mũi, vì vậy các bạn lên cho mình 3 bính, quay ngược sản phẩm lại và xem 3 bính này như là 1 mũi kép. Sau đó các bạn cũng tăng 1 bính cho mình và các bạn móc vào đây 3 mũi kép. Hàng thứ 17 của chúng ta sẽ bắt đầu bằng 1 mũi kép. Chúng ta lên 3 bính và xem nó như 1 mũi kép, sau đó tăng thêm 1 bính nữa và móc vào ngay chỗ cái chân của cái mũi 3 bính bên dưới, 3 mũi kép chung chân. Chúng ta đang tăng mũi, đây là hàng tăng mũi đầu tiên. Sau đó các bạn móc giống như bình thường là chúng ta sẽ các bạn chờ mình một tí, mình vừa móc xong. Chúng ta sẽ lên 5 bính. Sau đó các bạn bỏ 2 chân đầu tiên đâm kim vào chân thứ 3, chân thứ 4 và chân thứ 5, mỗi chân 1 mũi đơn, chừa 2 chân đầu và 2 chân cuối. Sau đó 1 2 3 4 5. Các bạn lấy sợi đâm kim xuống chân thứ 3 của cụm 5 mũi bính bên dưới. Các bạn móc cụm mũi kép, 3 bính và mũi kép chung chân. Sau đó 1 2 3 4 5 bính. Các bạn bỏ 2 chân đâm kim vào 3 chân liên tiếp, mỗi chân 1 mũi đơn, chừa lại 2 chân đầu và 2 chân cuối. Sau đó lại tiếp tục 1 2 3 4 5 5 mũi bính và tiếp tục đâm kim vào chân bính thứ 3, móc cụm 1 kép, 3 bính, 1 kép chung chân. Sau đó lại là 1 2 3 4 5 bính và 3 mũi đơn. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng này giúp mình. Chúng ta đang móc hàng thứ 17. Chúng ta sẽ tăng ở điểm đầu tiên và điểm cuối cùng của hàng thứ 17 này.
Và ở đầu tiên chúng ta đã tăng là 3 mũi kép. Ở đầu tiên chúng ta móc là 1 kép, 1 bính, 3 kép, thì ở cuối cùng chúng ta cũng kết thúc như vậy. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ chân bính thứ 3 từ dưới lên. Các bạn móc cho mình 3 mũi kép chung chân. Một mũi bính và 1 mũi kép. Chúng ta vừa kết thúc hàng thứ 17, bước sang hàng thứ 18. Các bạn cũng lên cho mình 3 bính và quay ngược sản phẩm lại. Chúng ta tiếp tục tăng mũi ở hàng thứ 18. Các bạn sẽ móc vào ngay chỗ cái chân bính rỗng này cho mình 3 mũi kép. Và 3 chân kép tiếp theo các bạn móc cho mình mỗi chân là 1 kép. Như vậy chúng ta đã có 7 kép, đủ điều kiện của một cụm hoa văn này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta có đủ 7 kép. Sau đó các bạn sẽ lên cho mình 5 bính và đâm kim xuống ngay chỗ 3 mũi đơn này, móc vào mũi đơn chính giữa 1 mũi đơn, sau đó lại là 5 bính và tiếp tục cụm 7 mũi kép chung chân. Thì tất cả những cái hàng hoa văn bên trong này chúng ta cứ móc giống như phần dưới, giống như lúc đầu mình hướng dẫn, chỉ khác chỗ là chúng ta thêm ở 2 điểm đầu và cuối của cái mỗi hàng móc thôi. 2, 4, 5, 6, 7. Rồi cứ như vậy các bạn móc hết cho mình. Chúng ta chỉ thay đổi ở điểm đầu và điểm cuối, cho nên mình sẽ hướng dẫn 2 điểm đó thôi. Sau khi kết thúc hàng thứ 18, hàng thứ 19 các bạn cũng móc cho mình 7 mũi đơn vào trên đầu của 7 cái mũi kép này. Sau khi móc xong 7 mũi đơn trên đầu của 7 mũi kép, các bạn lên cho mình 5 bính. Và sang cụm tiếp theo các bạn cũng móc 7 mũi đơn. Có nghĩa là hàng 19 này chúng ta móc theo hàng 18, chúng ta không thêm ở hàng 19, chúng ta thêm ở hàng 17 và 18. Hàng 19 chúng ta móc y nguyên, chúng ta không thêm. Các bạn móc hết cho mình hàng thứ 19. Sau khi các bạn móc đến cuối hàng thứ 19 thì từ hàng thứ 19 này các bạn móc ra cho mình 18 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sau khi móc đủ 18 mũi bính, các bạn giữ chân ngay chỗ cái chân bính thứ 18 này. Các bạn lên cho mình một chân nữa là 19. Sau đó các bạn bỏ cái chân 19 đi, các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân 18 này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Cái chỗ này mình sau khi các bạn móc xong cái mũi thứ 19 này, các bạn quay ngược sản phẩm lại, chúng ta sẽ móc ở mặt trái. Các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân thứ 18 này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Và chân thứ 17 các bạn cũng móc cho mình một mũi đơn. Chúng ta có 2 chân đơn ở đầu tiên.
Đây là hàng thứ 20 nha các bạn. Chúng ta đang ra tay, chúng ta đang móc ra cái phần nách, cái phần tay áo. Hai chân đầu tiên là hai chân đơn, sau đó các bạn lên cho mình 5 bính. 1 2 3 4 5 bính. Và các bạn lấy sợi lên kim và bỏ bên dưới cho mình 1 2 3 chân. Các bạn đâm kim vào chân thứ tư, móc cho mình cái cụm một kép 3 bính, một kép chung chân, một kép nè, 3 bính và một kép chung chân. Sau đó các bạn móc cho mình 5 bính. Các bạn bỏ bên dưới cho mình 3 chân, 1 2 3. Các bạn đâm kim vào chân thứ tư, các bạn móc cho mình một đơn, chân thứ 5 2 đơn, chân thứ 6 3 đơn. Chúng ta móc 3 mũi đơn vào 3 chân. Sau đó 1 2 3 4 5, các bạn móc 5 mũi bính và bỏ bên dưới 1 2 3 chân. Các bạn đâm kim vào chân thứ tư. Các bạn tiếp tục móc cho mình cụm một kép 3 bính và một kép chung chân. Thì sau khi các bạn móc xong cái cụm hoa văn này, ở bên dưới đây chúng ta còn một mũi, 2 mũi, 3 mũi, thì chúng ta sẽ đâm kim vào mũi thứ tư, cũng là cái mũi 3 mũi chính giữa của cái cụm hoa văn này. Chúng ta sẽ móc vào đây 3 mũi đơn sau khi lên 5 bính. 1 2, chúng ta đâm kim vào chân thứ ba, 1 2 3, 1 2 3 4 5 bính. Và bước vào đây thì cái hoa văn nó đã quay trở lại giống như bình thường, các bạn có thể móc được. Chúng ta đang thêm cái phần nách áo, và từ đây chúng ta sẽ lên thân áo cho đến lên cái tay áo cho đến cái phần vai. Ở phần bên trong này thì các bạn đã móc được rồi, vì vậy các bạn móc cho mình đến cuối hàng. Đến cuối hàng mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách làm như thế nào để thêm sợi vào đây. Chúng ta đang móc hàng này là hàng thứ 20. Thì hàng thứ 20 này chúng ta sẽ thêm ở đây và thêm ở đây. Chúng ta sẽ thêm 2 đầu. Đến cuối hàng thứ 20, các bạn sau khi móc 3 mũi đơn vào đây, các bạn dừng lại cho mình. Thì ở đầu tiên khi bắt đầu hàng thứ 20 đây, các bạn thêm là 18 mũi. Thì ở phía sau này các bạn cũng thêm cho mình là 18 mũi. Thì cái cách thêm ở phía sau này như sau. Các bạn lấy kim ra. Sau đó các bạn lấy cho mình một cái đoạn dây. Các bạn nối cái đoạn dây này vào ngay chỗ cái chân cuối cùng, cái chân mũi đơn cuối cùng này. Các bạn nối dây vào đây. Quá. Rồi các bạn buộc cái dây lại. Sau đó từ cái đoạn dây mà các bạn đã nối này, các bạn móc ra cho mình 18 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Các bạn móc thêm một mũi nữa là mũi 19, các bạn khóa luôn lại.
Rồi chúng ta không dùng đến cái dây này nữa, chúng ta chỉ dùng cái đoạn mũi bính này thôi. Rồi các bạn tiếp tục cho kim vào ngay chỗ chúng ta đang móc dở. Thì ở đây sau khi đã kết thúc xong 3 mũi đơn này, các bạn lên cho mình 1 2 3 4 5 bính. Và các bạn bỏ nè, 1 chân, 2 chân. Các bạn nhìn kỹ nha. 1 chân, 2 chân nè, 3 chân. Chúng ta đâm kim vào chân thứ tư, móc cho mình cụm 1 kép, 3 bính, 1 kép chung chân. Sau đó 1 2 3 4 5 bính. Các bạn bỏ bên dưới cho mình. Mình giấu cái sợi chỉ thừa một tí nha. Các bạn bỏ cho mình 1 chân, 2 chân, 3 chân. Các bạn đâm kim vào chân thứ tư, móc cho mình 1 đơn. Chân tiếp theo cũng 1 đơn. Và chân tiếp theo nữa cũng 1 đơn. Sợi dây của mình nó bị đứt sợi cho nên là nó trùng. Rồi sau khi móc 3 mũi đơn, các bạn lên cho mình 5 bính. Sợi chỉ thừa này các bạn để sang một bên để chúng ta cắt bỏ. Bỏ 1 2 3 chân, các bạn đâm kim vào chân thứ tư, móc tiếp cho mình cái cụm 1 kép, 1 2 3 bính và 1 kép. Cái sợi của mình nó bị đứt cho nên là cái chỗ này nó hơi khó chịu một tí. Mình sẽ cố gắng quấn luôn cái sợi vào đây để cho nó khỏi có bị xấu cái mũi móc của mình. 1 2 3 4 5 bính. Thì các bạn bỏ 1 2 3 chân, các bạn đâm kim vào chân thứ tư, móc cho mình 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Ở đây chúng ta chỉ móc 2 đơn thôi nha các bạn. Lúc đầu chúng ta tạo ra 2 đơn thì sau khi chúng ta kết thúc chúng ta cũng chỉ móc 2 đơn thôi. Rồi sau khi kết thúc hàng thứ 20, các bạn lên cho mình 1 bính, quay ngược sản phẩm lại. Chúng ta móc giống như bình thường. Ở đây sau khi hàng thứ nhất có 2 chân đơn, hàng thứ hai chúng ta sẽ còn 1 chân đơn ở đây. Thì sau khi móc 1 chân đơn ở đây, các bạn xem giống như là lúc ban đầu chúng ta móc nè. Sau khi móc xong 1 chân đơn ở đây, các bạn lên cho mình 5 bính. 1 2 3 4 5 bính. Đâm kim vào ngay chỗ cái cụm 1 kép 3 bính 1 kép này, nó móc cho mình là 7 mũi kép chung chân. Rồi 5 bính. Và ở đây khi các bạn có 3 mũi đơn ở đây thì hàng tiếp theo các bạn sẽ còn 1 mũi đơn. 1 2 3 4 5 bính. Sang đây tiếp tục là 7 kép chung chân. Rồi
5 bính và một đơn. 1 2 3 4 5 bính, 7 kép chung chân. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng này cho mình. Đây là hàng thứ 21. Thì chúng ta đã ra xong cái phần nách áo này. Thì từ đây các bạn cứ như vậy mà các bạn móc móc giống như là cái lúc mà chúng ta mới tạo mũi ban đầu rồi móc lên 4 cụm hoa văn đó. Thì bây giờ tính từ ngay chỗ cái nách này, đây sẽ là cụm hoa văn đầu tiên của chúng ta. Thì từ đây các bạn sẽ móc lên cho mình là 10 cụm, 9 cụm cũng được, các bạn móc cho mình 9 cụm. Tính từ đây, từ cái mũi đầu tiên của cái phần ra nách này, các bạn móc lên cho mình 9 cụm hoa văn. 1 2 3 4 5 6, các bạn tính như vậy đó, và tính lên cho mình là 9 cụm. Thì sau khi các bạn móc xong 9 cụm hoa văn lên và móc cả hai mảnh như thế này, ở đây mình móc một mảnh, các bạn móc hai mảnh giống nhau như thế này, thì các bạn sẽ dừng lại và chờ mình hướng dẫn cái phần chúng ta sẽ chia cổ. Đây là phần thân trước, mình đã móc xong cái phần tay áo. Ở đây mình móc được 1 2 3 4 5 6 7 8 hoa văn tròn và một hoa văn thứ 9 là hoa văn lỡ. Thì hoa văn thứ 9 này mình sẽ dừng lại ở cái hàng thứ hai, hàng thứ ba, đó là hàng 5 mũi bính và 7 mũi đơn. Mình sẽ dừng lại ở cái hàng đó. Thì đối với các bạn nào mà thích cái cổ nó tròn sâu xuống, nó khoét sâu xuống ngực, thì các bạn sẽ móc ở đây cho mình là 7 cụm này, và cụm thứ 8 sẽ lỡ dở. Còn ở đây mình thích cái cổ nó kín, nó cao lên trên gần cổ, mình sẽ móc ở đây là 8 cụm tròn và một cụm lỡ. Và đây là cái cách chia cổ. Đây là cổ của thân trước nha các bạn. Mình sẽ bỏ hai cái họa tiết này, hai cái hoa văn ở giữa, ở ngay chính giữa áo. Các bạn đếm từ bên ngoài, các bạn cầm hai đầu này, các bạn đếm từ bên ngoài đếm vào, đếm làm sao cho nó đối xứng nhau, đếm như vậy. Sau đó các bạn tùy theo cái ý thích của mỗi người. Nếu bạn thích cổ rộng thì các bạn sẽ chừa ở giữa đây nhiều hơn, còn mình thì mình thích cổ nhỏ nên mình sẽ chừa ở đây là hai hoa văn. Sau khi chừa xong, các bạn đánh dấu vào cái hoa văn kế bên cho mình. Chúng ta sẽ bắt đầu chiết phần cổ áo của thân trước. Thì để bắt đầu chiết cái phần cổ áo của thân trước, các bạn cũng lên hàng cho mình. Ở đây mình có cái hàng một mũi kép và 3 mũi bính. Thì tiếp theo cái hàng sẽ là 3 mũi bính. 3 mũi bính này các bạn lên và xem nó như một mũi kép, sau đó các bạn lên thêm một bính nữa, và các bạn đâm chân vào ngay chỗ cái chân bính đó, các bạn móc cho mình một mũi kép. Có nghĩa là bắt đầu cái hàng chiết cổ đầu tiên chúng ta sẽ lên 3 bính, xem nó như một mũi kép, sau đó thêm một bính nữa và móc một mũi kép nữa vào ngay chỗ cái chân bính đó. Nó là hàng một bính, một kép và một bính. Một kép, một bính và một kép. Sau đó các bạn lên cho mình 5 bính. Các bạn bỏ hai chân đầu tiên, đâm kim vào chân thứ ba, móc một đơn, chân thứ tư một đơn, chân thứ năm một đơn. Sau khi được 3 mũi đơn liên tiếp, các bạn lên cho mình 5 bính. Có nghĩa là cái đoạn này các bạn móc y như bình thường. Vào đến ngay phần chiết cổ, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm sao để cho chúng ta quay ngược trở lại. Rồi các bạn cứ móc vào đến cái phần ngay chỗ đánh dấu để chiết cổ, mình sẽ hướng dẫn tiếp. Đây là hàng đầu tiên của phần chiết cổ thân trước. Thì đây là
cái cụm hoa văn cuối cùng của phần chiết cổ thân trước, chúng ta đi đến điểm đánh dấu. Các bạn vẫn đâm kim vào ngay chỗ cái mũi bính thứ ba này, móc cho mình một mũi kép, sau đó là 3 bính giống như bình thường và một mũi kép chung chân. Các bạn kéo qua một lần sợi, sau khi còn hai vòng chỉ trên kim, các bạn giữ nguyên như thế này cho mình. Các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân của cái mũi đơn thứ ba, 1 2 3. Các bạn kéo sợi qua, kéo sợi một lần, kéo sợi lần thứ hai. Mình làm lại chỗ này nha. Thì ở ngay chỗ cái hoa văn cuối cùng, các bạn sẽ móc vào cái hoa văn này là một kép 3 bính một kép, nhưng mà các bạn chỉ móc cho mình một kép 3 bính. Sau đó cái mũi kép thứ hai này các bạn lấy sợi, chúng ta cũng tạo mũi kép nhưng mà chỉ kéo sợi một lần. Sau khi còn hai vòng chỉ trên kim, các bạn tiếp tục lấy sợi, đâm kim vào cái chân mũi đơn thứ ba của cái cụm hoa văn ngay chỗ cái mình đánh dấu. Các bạn lấy một mũi kép, kéo sợi qua một lần. Sau khi còn 3 vòng chỉ trên kim, các bạn kéo sợi qua hết. Chúng ta đang bớt mũi, chúng ta đang bỏ một mũi chỗ đây. Sau đó các bạn quay ngược sản phẩm của chúng ta lại, lên cho mình 3 bính, đâm kim vào ngay chỗ cái chân của cái mũi chữ V đó. Các bạn móc cho mình 3 mũi kép vào trong cái cụm chữ V đó. Sau khi móc xong 3 mũi kép vào cái cụm chữ V đó, các bạn lên cho mình 5 bính và đâm kim xuống ngay chỗ cái 3 mũi đơn, móc vào cái mũi đơn thứ hai một mũi đơn. Cũng giống như là cái phần mà chúng ta ở hai đầu của cái sản phẩm. Ở đây chúng ta sẽ có là 4 mũi kép. Đây 4 mũi kép. Thì cái cụm hoa văn đầy đủ của nó sẽ là 7 mũi kép, nhưng chúng ta đang chiết cổ nên là chúng ta móc ở đây chỉ là 4 mũi. Sau khi móc xong 4 mũi ở đây, 5 mũi bính và một mũi đơn vào ngay chỗ cái chân đơn thứ hai này, các bạn móc giống như bình thường, cũng là 5 bính và cụm 7 mũi kép chung chân. Đây là hàng thứ hai của phần chiết cổ áo thân trước. Các bạn móc ra đến phần tay áo giúp mình. Chúng ta cùng tiến hành một lúc hai việc, là chúng ta sẽ vừa bóp nhỏ, chúng ta sẽ thu cái tay áo này lại, thu cho nó lên vai, và cũng vừa tiến hành là chiết cái phần cổ này. Thì chúng ta sẽ bắt đầu như sau. Các bạn lên cho mình một bính, đâm vào ngay chân bính, móc cho mình một mũi đơn. Đây là hàng đầu tiên của phần chiết cổ áo thân trước. Sau khi các bạn móc một mũi đơn vào ngay chân đầu tiên, các bạn lên cho mình 5 bính. Các bạn đâm kim vào ngay chỗ chân mũi đơn thứ ba, móc một mũi đơn, mũi đơn thứ tư một đơn, mũi thứ năm một đơn. Sau khi móc xong 3 mũi đơn này, các bạn lên cho mình 5 bính. Các bạn đâm kim vào ngay chỗ chân của mũi bính thứ ba của hàng 5 bính. Các bạn móc cho mình cụm một mũi kép, 3 bính một kép chung chân, rồi lại 5 bính và 3 mũi đơn vào 3 chân ở giữa.
Thì ở đây chúng ta đang giảm mũi, chúng ta đang giảm một mũi ở đây rồi, chúng ta đang thu hẹp cái phần cánh tay áo này lại. Đoạn giữa này các bạn móc bình thường, giống như cái họa tiết hoa văn bình thường cho mình, cho đến khi các bạn đụng cái phần đánh dấu này, các bạn dừng lại, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chiết cổ. Đây là cụm hoa văn cuối cùng của hàng đầu tiên trong phần chiết cổ thân trước. Các bạn cũng đâm kim vào ngay chỗ chân bính thứ 3 này, các bạn móc cho mình cụm một kép, 3 bính và một kép. Nhưng mà kép thứ hai này các bạn chỉ kéo sợi một lần thôi. Sau khi còn 2 vòng chỉ trên kim như thế này thì các bạn dừng lại cho mình. Sau đó các bạn tiếp tục lấy sợi đâm kim vào chân mũi đơn thứ 3, các bạn móc cho mình một mũi kép nữa nhưng cũng chỉ kéo sợi một lần. Sau khi còn 3 vòng chỉ trên kim như thế này, các bạn kéo hết qua thì chúng ta đang giảm mũi ở đây. Sau khi giảm được một mũi đầu tiên của hàng chiết cổ đầu tiên này, chúng ta bước sang hàng thứ hai. Các bạn quay ngược sản phẩm của mình lại. Ở đây các bạn sẽ dời kim vào ngay chỗ cái ô rỗng này cho mình. Các bạn dời một mũi dời vào, sau đó một đơn, móc một đơn vào đây. Sau khi móc xong một mũi đơn vào đây, các bạn lên cho mình 5 bính. Các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân 3 mũi đơn này, các bạn đâm kim vào chân thứ hai, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó các bạn móc cái cụm hoa văn giống như bình thường. Chúng ta đã chiết xong hàng thứ hai của cổ áo thân trước. Các bạn móc đến gần cái phần cuối cùng của cái hàng thứ hai này, các bạn gần ra đến đây, các bạn dừng lại cho mình sẽ hướng dẫn tiếp. Đây là cụm hoa văn cuối cùng của hàng thứ hai, phần chiết cổ thân trước. Thì sau khi các bạn móc xong cái cụm hoa văn 7 mũi kép chung chân này, các bạn cũng lên cho mình 5 bính và cũng đâm kim xuống ngay chỗ chân mũi đơn thứ hai này, lấy cho mình một mũi đơn và cũng lên 5 bính. Sau khi các bạn lên 5 bính ở đây, các bạn đâm kim vào ngay cái ô rỗng này, các bạn móc cho mình 2 mũi đơn, 2 mũi đơn vào đây. Sau khi móc xong 2 mũi đơn vào đây, các bạn lên cho mình một bính và chúng ta quay ngược sản phẩm lại. Chúng ta quay ngược sản phẩm lại, chúng ta sẽ tiến hành móc hàng thứ ba của cái phần chiết cổ thân trước. Sau khi các bạn lên cho mình một bính ở đây thì các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân của cái mũi đơn thứ hai này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Đâm kim vào ngay chỗ chân mũi đơn thứ hai, móc cho mình một mũi đơn. Sau đó 1 2 3 4 5 bính, các bạn đâm kim sang bên này, chúng ta móc cái hàng 7 mũi đơn trên đầu của 7 mũi kép. Rồi lại 5 bính và tiếp tục là 7 đơn trên đầu 7 kép. Các bạn móc sang đến cái phần đánh dấu bên này. Thì đây là cụm hoa văn cuối cùng của hàng chiết thứ ba, phần cổ áo thân trước. Chúng ta còn lại 1 2 3 4 cái hoa văn. Và chỗ này sau khi các bạn móc đến cái hoa văn cuối cùng, cái hoa văn thứ tư, các bạn lên cho mình 3 mũi bính và các bạn lấy sợi 2 lần, lấy 2 lần sợi trên kim như thế này. Các bạn đâm kim xuống ngay chỗ cái chân đơn ở bên dưới của cái hàng thứ hai đó, các bạn kéo sợi 1 lần 2 lần, sau đó kéo qua hết. Chúng ta đưa kim vào ngay chính giữa. Sau khi đưa kim vào giữa xong, các bạn quay ngược sản phẩm lại, chúng ta lên hàng thứ tư. Các bạn lên cho mình một bính và móc một mũi đơn vào ngay chỗ cái mối nối này, một mũi đơn. Sau đó là 5 bính
Các bạn bỏ hai chân đầu tiên đâm vào chân thứ ba một mũi đơn, chân thứ tư một đơn và chân thứ năm một đơn, sau đó là 5 bính và tiếp tục cụm một kép 3 bính một kép chung chân, sau đó 1 2 đâm kim vào chân thứ ba, chân thứ tư, chân thứ năm, mỗi chân một mũi đơn. Rồi các bạn móc sang đến đây, đến hoa văn thứ tư này giúp mình. Sang đến đầu bên này, sau khi các bạn móc xong 3 mũi đơn vào ba chân đơn bên dưới thì các bạn cũng lên cho mình 3 bính. 3 bính thôi nha các bạn. Sau đó các bạn vòng 2 vòng chỉ trên kim và đâm kim xuống cái mũi đơn ở cái hàng dưới, các bạn kéo sợi một lần, kéo sợi 2 lần. Sau khi còn 2 vòng sợi trên kim, các bạn kéo hết qua luôn, chúng ta cũng dời kim vào giữa. Sau đó các bạn cũng lên cho mình một bính và chúng ta lại tiếp tục quay sản phẩm lại. Chúng ta chiết hàng thứ 5. Các bạn đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi đơn. Sau đó 1 2 3 4 5 bính, đâm kim vào cái mũi 3 mũi đơn ở bên dưới, cái hàng 3 mũi đơn bên dưới, các bạn móc vào mũi đơn thứ hai cho mình một mũi đơn. Chúng ta lại tiếp tục bỏ cái phần tay áo. Phần tay áo chúng ta là bây giờ nó đã lên gần đến cái vai của mình rồi. Cụm 7 mũi kép. Cụm 7 mũi kép, sau đó 5 bính, một đơn, cụm 7 kép, sang đến phần cổ bên này. Các bạn cũng móc cho mình cái cụm hoa văn vào đây. Năm, 6, 7. Sau khi móc đủ 7 mũi, các bạn cũng móc cho mình 5 mũi bính và đâm kim xuống đây, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Chúng ta kết thúc hàng thứ 5. Chúng ta kết thúc hàng chiết nách thứ 5. Không, ở chỗ này các bạn sửa lại cho mình là các bạn chỉ móc cho mình là 3 mũi bính. 3 mũi bính, sau đó các bạn lấy sợi để đưa kim vào trong giữa cho mình. Thì sau khi các bạn móc đến cái mũi 7 kép chung chân, cái mũi thứ 7, cái mũi cuối cùng, các bạn để 2 vòng chỉ trên kim như thế này. Sau đó các bạn quấn 2 lần sợi, các bạn đâm kim xuống ngay chỗ cái mũi bính thứ hai, cái mũi kép thứ hai bên, cái mũi đơn thứ hai bên dưới. Các bạn móc cho mình một mũi kép đôi để chúng ta kéo sợi lên đây. Thì đây sẽ là hàng chiết cổ cuối cùng của chúng ta. Chúng ta sẽ chiết tổng cộng là 5 hàng. Rồi sau đó các bạn quay ngược sản phẩm lại, hàng thứ 6 này các bạn sẽ móc cho mình những cái chân nào là chân kép thì các bạn sẽ móc cho mình là một mũi đơn. Bảy mũi kép thì các bạn móc cho mình 7 mũi đơn, sau đó là 5 bính và tiếp tục là 7 mũi đơn.
5 bính và 7 đơn. Như vậy là chúng ta đã chiết xong. Chúng ta đã chiết xong cái phần chiết cái phần chiết cổ áo. Đây các bạn nha. Cổ áo của chúng ta nó sẽ ra như thế này. Nó sẽ là tròn nhưng mà nó hơi thuyền một tí chứ nó không có tròn giống như là cái kiểu cổ áo tròn thông thường. Và các bạn dựa theo cái phần hướng dẫn bên này của mình, các bạn chiết cái phần đối diện. Đây là phần chiết cổ áo thân trước. Các bạn chiết phần đối diện cho mình, cũng sẽ với 5 hàng chiết như thế này và kết thúc ở hàng thứ 6. Sau khi các bạn chiết xong phần bên này, mình sẽ hướng dẫn các bạn chiết cái phần cổ thân sau. Lúc nãy mình nhầm, vì đây là cổ thân sau. Cổ thân sau của chúng ta đã hơn thân trước là một cụm hoa văn rồi. Vì vậy các bạn phải chừa ở đây là 4 hoa văn chứ không phải là 2 hoa văn giống như lúc nãy mình nói. Chúng ta sẽ chiết ở phần cổ thân sau này ít hơn so với thân trước. Các bạn chừa cho mình là 4 hoa văn như thế này, chúng ta không đụng đến. Chúng ta sẽ chiết từ đây sang và từ đây sang. Để bắt đầu, các bạn sẽ xoay ngược sản phẩm của chúng ta lại. Sau đó các bạn lên một bính ở đây và đâm kim vào ngay cái chân đầu tiên này. Các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó là 5 bính. Và các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái dây lưới này. Các bạn móc cho mình một mũi đơn nữa. Chúng ta đang bớt mũi lại. Chúng ta đang bớt cái phần vai lại. Sau khi các bạn móc cho mình là một mũi đơn, 5 bính, một đơn và 5 bính, thì các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái hàng 7 mũi đơn này. Các bạn móc cho mình 3 mũi đơn vào giữa. Sau đó 1, 2, 3, 4, 5 bính và chúng ta sẽ bắt đầu cụm chữ V. Một kép, 3 bính và một kép chung chân. Sau đó lại là 5 bính và 3 mũi đơn. Chúng ta đã bớt xong cái phần tay. Chúng ta đang móc cái đoạn bình thường ở giữa. Các bạn móc đến kim đánh dấu, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách bóp cổ. Thì đây là cái hoa văn cuối cùng của chúng ta. Các bạn móc vào đây là một kép, 3 bính và một kép chung chân. Cũng giống như cái phần thân cổ trước, các bạn móc ở đây là mũi kép nhưng mà các bạn kéo sợi qua một lần thôi, sau đó giữ lại 2 vòng sợi trên kim và vòng thêm một vòng sợi nữa. Chúng ta đâm kim vào ngay chỗ cái chân mũi đơn thứ 3, các bạn kéo sợi cho mình thêm một mũi kép nữa. Sau khi còn 3 vòng sợi trên kim, các bạn kéo qua hết luôn. Chúng ta bắt đầu giảm mũi. Chúng ta vừa kết thúc hàng thứ nhất của phần chiết cổ thân sau. Để bước sang hàng thứ hai, các bạn dời kim vào ngay chỗ cái ô rỗng này cho mình. Sau đó các bạn lên một bính và móc một đơn vào đây. Sau đó các bạn lên cho mình 5 bính. Lên 5 bính cho mình và đâm kim vào ngay chỗ cái chân 3 mũi đơn. Các bạn đâm kim vào chân thứ hai, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Rồi lại là 5 bính. Chúng ta sẽ bắt đầu cụm 7 mũi kép chung chân. 4, 5, 6 và 7. Sau đó là 5 bính, một đơn, rồi lại 5 bính,
Thì đây là cái hoa văn cuối cùng của chúng ta. Chúng ta đang ở hàng thứ hai của phần chiết cổ thân sau. Thì các bạn sẽ bớt mũi cho mình như sau. Sau khi móc đủ 7 mũi kép vào đây, các bạn ở cái mũi kép thứ 7 các bạn để lại 2 vòng chỉ trên kim và chúng ta sẽ đâm kim xuống ngay chỗ cái chân của 3 mũi đơn này. Các bạn kéo sợi lên lấy cho mình một mũi kép. Sau đó các bạn kéo sợi qua luôn. Chúng ta giảm mũi chỗ này. Sau đó các bạn lên một bính. Chúng ta quay ngược sản phẩm lại. Ở đây các bạn sẽ móc cho mình những cái chân đơn vào đây. Có 7 chân kép, chúng ta sẽ móc là 7 chân đơn. Sau khi đến cụm hoa văn cuối cùng, các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái dây bính này, các bạn kéo sợi. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn ở đây nhưng mà các bạn để 2 vòng chỉ trên kim, sau đó các bạn đâm kim, các bạn lấy sợi và đâm kim xuống ngay chỗ cái chân mũi đơn thứ hai. Các bạn kéo sợi một lần, sau khi đủ 3 vòng chỉ trên kim các bạn kéo sợi qua hết luôn. Sau đó các bạn sẽ lên một bính ở đây và các bạn móc vào đây là mỗi chân kép là một chân đơn. Bảy mũi đơn, sau đó 1, 2, 3, 4, 5 bính và 7 mũi đơn ở đây. Chúng ta đã chiết xong cái phần cổ thân sau. Nó sẽ như thế này. Các bạn dựa vào đây chiết cái phần đối diện, sau đó chúng ta sẽ bắt đầu ráp thân áo lại với nhau. Thì sau khi các bạn móc xong cái phần chiết cổ cho cả hai bên thân trước và thân sau thì chúng ta bắt đầu ráp cái thân áo lại. Các bạn sẽ đặt hai cái mặt phải của chúng ta vào nhau, hai mặt phải đặt chung vào nhau nha các bạn, nằm chung với nhau, và hai cái mặt trái chúng ta sẽ nằm đối xứng với nhau như thế này. Và chúng ta bắt đầu các bạn viền theo cái hàng của chúng ta, tất cả là những mũi đơn. Các bạn cứ như vậy các bạn viền. Thì cái cổ thân sau của chúng ta nó sẽ dư, nó sẽ gồ lên như thế này, và cái cổ thân trước nó sẽ ôm thuyền đều như thế này các bạn nha. Thì các bạn cứ bắt đầu chúng ta đính lại với nhau thôi. Chúng ta sẽ buộc chỉ vào ngay chỗ cái đầu. Các bạn muốn móc liền từ cái phần cổ ra tay cũng được, mà móc từ tay vào cổ cũng được, tùy các bạn. Và muốn để cho nó chắc chắn hơn thì các bạn dùng cái kim đánh dấu hoặc là dùng cái sợi chỉ khác màu, các bạn buộc cái điểm đầu tiên lại để chúng ta có thể định hình được nó và chúng ta móc được dễ dàng hơn. Thì có hai cách để cho các bạn móc nối cái chỗ này. Một là các bạn móc một mũi đơn, sau đó là các bạn lên một bính và cứ một đơn.
thì cái khoảng cách của chúng ta nó rộng ra, nó không có bị cái sợi của chúng ta nó không có bị trùng, nó không có bị thừa mũi. Hoặc là các bạn sẽ móc tất cả là những mũi đơn cũng được, cái đó thì tùy mình thôi. Nếu như mà cái tay móc của các bạn nó chặt quá thì các bạn nên móc là một mũi đơn, một mũi bính, một mũi đơn. Còn các bạn nào mà tay lỏng thì các bạn móc là cứ hai mũi đơn các bạn chập lại với nhau, hai mũi bính, cứ một mũi đơn hoặc một mũi bính, hoặc là hai mũi đơn các bạn chập lại với nhau, các bạn móc thành một mũi như thế này để mình nối lại. Cứ như thế này các bạn nối lại hết hai bên vai. Sau đó các bạn xuống cái phần cánh tay này, các bạn cũng nối sợi và chúng ta sẽ tiến hành ráp cái thân áo của chúng ta dọc theo cái nách đi xuống cái thân. Và bên này cũng vậy các bạn nha, dọc theo nách đi xuống thân. Các bạn nối hết 4 điểm này lại cho mình. Sau khi các bạn nối xong 4 điểm này lại thì mình sẽ hướng dẫn tiếp. Thì sau khi các bạn viền xong, các bạn ráp xong cái phần vai thì các bạn ráp luôn cái phần thân. Đây là cái phần từ chỗ cánh tay đi xuống nách và xuống một nửa cái thân của chúng ta. Và bên này cũng vậy, các bạn ráp hai cái phần này lại. Sau khi ráp xong các bạn lộn ngược cái sản phẩm của chúng ta ra. Khi chúng ta ráp thân vào với nhau thì chúng ta ráp ở mặt trái, nhưng khi chúng ta móc hoàn thiện thì các bạn phải móc ở mặt phải các bạn nha. Chúng ta sẽ viền một hàng tất cả là những mũi đơn để chúng ta bắt đầu xuống cái họa tiết thân áo. Đến đây thì các bạn có thể thử vào trong người của mình, ướm thử vào người xem thử có vừa hay không rồi. Thì ở đây cái hàng bính của chúng ta nó sẽ có là 1, 2, 3, 4 mũi bính. 1, 2, 3, 4 bính. Một bính vào đây, một đơn vào đây. Và cứ 4 bính thì các bạn móc là cho mình là 4 mũi đơn, mà 3 bính thì các bạn móc cho mình là 3 mũi đơn. Và chỗ nào có 3 chân đơn thì các bạn móc cho mình là 3 chân đơn. Cứ như vậy các bạn viền hết tất cả là một hàng mũi đơn cho cái hàng đầu tiên này khi chúng ta xuống thân áo. Rồi sau khi các bạn viền xong hết cái hàng mũi đơn này, chúng ta sẽ bắt đầu xuống cái phần hoàn thiện cái thân áo của chúng ta. Sau khi móc xong các bạn móc cho mình một mũi dời để chúng ta khóa cái mũi của chúng ta lại. Sau đó các bạn lên cho mình 5 bính. Các bạn bỏ cho mình 1, 2, 3 chân, đâm kim vào chân thứ tư, móc một mũi đơn, rồi lại 5 bính. 1, 2, 3, 4, đâm kim vào chân thứ tư, móc một mũi đơn. 1, 2, 3, đâm kim vào chân thứ tư, cứ 5 mũi bính và một mũi đơn. Các bạn móc cho mình nó thành những cái dây xích như thế này, những cái dây lưới như thế này. Các bạn móc vòng quanh hết sang đến ngay chỗ cái chân đầu tiên chúng ta vừa móc ở cái hàng thứ hai này, cái hàng lưới này. Thì đến cuối cùng của cái hàng mũi bính đầu tiên này, các bạn cái chân cuối cùng này các bạn không móc 5 mũi bính và một mũi đơn nữa, mà các bạn sẽ móc cho mình là 3 mũi bính. Sau đó các bạn vòng chỉ trên kim, các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái chân đơn đầu tiên này, các bạn kéo sợi cho mình 1 lần, 2 lần và kéo qua luôn. Thì cái vòng chỉ trên kim của chúng ta nó sẽ nằm vào giữa của cái ô này. Sau đó các bạn lên cho mình một mũi bính và móc vào đây cho mình một mũi đơn. Và tiếp tục 1, 2, 3, 4, 5 bính. Vòng qua dây bính tiếp theo. Vòng qua dây bính tiếp theo một đơn. 1, 2, 3, 4, 5 bính. Vòng qua dây bính tiếp theo một đơn. Cứ như vậy các bạn móc
cái ô lưới như thế này cho mình. Chúng ta vừa kết thúc hàng thứ nhất và bước vào hàng thứ hai. Các bạn móc cho mình 7 hàng như thế này, cứ lần lượt là 7 hàng dây bính như thế này cho mình, cho cái khoảng lưới ở ngay chỗ cái vòng eo của chúng ta đây. Sau khi các bạn móc xong 7 hàng này, mình sẽ quay trở lại hướng dẫn các bạn cái phần tiếp theo. Mình đã móc được xong 7 hàng ô lưới. Đây là cái mũi kết thúc của mình. Sau khi kết thúc xong cái hàng thứ 7, cái kim của bạn cũng đã được dời vào ở giữa. Các bạn lên cho mình một bính và đâm kim vào ngay cái ô rỗng này, móc cho mình một mũi đơn, sau đó 1 2 3 4 mũi. Các bạn sang đây móc một mũi đơn, 1 2 3 4, sang đây móc một mũi đơn, 1 2 3 4. Cứ như vậy các bạn móc hết cả cái vòng này giúp mình. Nó sẽ bắt đầu bằng một mũi đơn, 4 mũi bính và một mũi đơn sang cái dây bính kế bên. Rồi, các bạn móc hết cái hàng này giúp mình nha.